trường Sa, có quần đảo Natuna và bãi Marklefield, bãi Scarborough thuộc Philippines. Giải quyết vấn đề này thì Hội nghị thượng đỉnh Đông Á lần thứ 11 nhấn mạnh bảo đảm hòa bình, ổn định, an ninh an toàn hàng hải, giải quyết tranh chấp bằng biện pháp hòa bình, tôn trọng các nguyên tắc của luật pháp quốc tế, nhất là Công ước Luật Biển năm 1982 của Liên Hợp Quốc, đồng thời thực hiện hiệu quả tuyên bố nguyên tắc 6 điểm của ASEAN và xây dựng bộ quy tắc ứng xử ở Biển Đông. Về triển vọng của hội nghị trong tương lai thì có hai triển vọng lớn nhất mà mình thấy, đó là nó sẽ tiếp tục là một diễn đàn quan trọng trong tương lai và về những vấn đề của khu vực Đông Á, và đồng thời nó sẽ thúc đẩy hợp tác trong những lĩnh vực chung mà toàn khóa cùng quan tâm và cũng là lợi ích chung của cả khu vực. Thì đây là bài thuyết trình của nhóm 5. Cảm ơn các bạn cô đã nghe.